Và tình trạng sức khỏe của đội thì sau trận đấu hai trận đấu vừa rồi thì trận đá hồi phục là rất tốt. Mục tiêu của em trận tới là sẽ chiến thắng Yemen thì mới có cơ hội rồi. Tất cả mọi thứ thì thầy Bắc đã chuẩn bị kỹ rồi mọi thứ. Yemen thì em nghĩ tại vì hai trận trước thì gặp Iraq và Iran họ rất mạnh thì họ cũng chưa triển khai được lối chơi mấy. Nên em nghĩ nhưng mà chắc chắn trận tới là họ sẽ bắt buộc họ sẽ đôi công với chúng ta. Mong là trận tới là mọi người cổ vũ cho bọn em hết mình trên sân đấu.